Lịch sử Ai Cập cổ đại từng có một vị vương hậu, từng có kẻ mất 3.000 năm để xóa sổ bà khỏi lịch sử. Nhưng chẳng ai ngờ rằng một bức tượng khuyết một bên mắt lại mang tất cả bí mật quay trở lại. Ngày 6 tháng 12 năm 1912, Ai Cập, trời nắng gắt, nhiệt độ lên tới 38 độ C, không khí tràn ngập bụi cát mịn màng, từng nhịp thở cũng lẫn cát. Nhà khảo cổ học người Đức Nuzui Bocha đang đứng tại một khu khai quật ở Amana. Đúng lúc này, các công nhân khiêng từ đống cát ra một bức tượng bán thân bằng đá vôi, lớp sơn màu trên bề mặt vẫn tươi tắn như mới, tựa như vừa hoàn thành hôm qua. Một con mắt được khảm bằng thủy tinh tự nhiên, còn con mắt kia thì mãi mãi khuyết thiếu. Ngay khoảnh khắc ấy, Bocha đã viết lại một câu trong nhật ký của mình. Câu nói này đã được trích dẫn liên tục trong hơn một thế kỷ qua. Không ngôn từ nào có thể tả nổi. Anh phải tận mắt nhìn thấy ngày, vì ông biết mình đã phát hiện ra một cổ vật phi thường. Năm 2010, một nhóm nghiên cứu di truyền do Zahi Hawa dẫn đầu xét nghiệm DNA nhiều xác ướp thung lũng các vị vua. Trong đó có một xác ướp nam trẻ tuổi ở lăng mộ KV55, cùng với ngôi mộ KV35, xác ướp nữ được gọi là thiếu phụ trẻ. Kết quả xét nghiệm sau đó được công bố trên tạp chí Y khoa Mỹ, trong đó có một câu đã thu hút sự chú ý rộng rãi: cha mẹ của Tutankhamun là anh em ruột, và người phụ nữ được gọi là thiếu phụ trẻ chính là mẹ cậu. Theo phân tích của các nhà nghiên cứu, một số dấu hiệu thậm chí được cho là có thể hướng về chính Nefertiti. Nếu giả thuyết này là thật, vậy giữa Nefertiti và Akhenaten không chỉ là quan hệ vợ chồng, mà đồng thời còn tồn tại quan hệ huyết thống anh em ruột. Tutankhamun sinh ra từ hôn nhân cận huyết này. Đương nhiên, phỏng đoán về thân phận này hiện vẫn gây tranh cãi, chưa có kết luận thống nhất. Nhưng nếu tương lai xuất hiện thêm bằng chứng ủng hộ quan điểm này, thì nhận thức của mọi người về quan hệ gia tộc vương triều thứ 18 của Ai Cập cần phải được nhìn nhận lại. Và điều thực sự khiến người ta giận tóc gáy là trong câu chuyện này có một xác ướp không nên tồn tại. Tháng 2 năm 1898, thung lũng các vị vua Ai Cập, nhà khảo cổ học người Pháp Victor Lozet đã bước vào một căn mộ sau này được đánh số KV35. Không khí trong phòng mộ đặc quánh như thể ngưng động lại. Oxy loãng đến mức đến nến cũng khó mà cháy được. Lozet châm một mày, bật đèn phẹt. Cảnh tượng hiện ra trước mắt khiến ông nhớ mãi không quên. Trong gian phòng phụ, dựa vào vách tường bày 3 cỗ xác ướp. Không quan tài, không bia ký, chỉ có 3 thi thể lặng lẽ nằm trên bệ đá trần trụ. Một xác ướp phụ nữ khoảng 35 tuổi, tay trái cong đặt trước ngực, tư thế rất giống với dáng điệu hạ táng của Pharaoh. Còn tay phải thì bung tự nhiên ở một bên thân. Thế nhưng, khuôn mặt của cô đã bị tàn phá nghiêm trọng, có kẻ từ ngàn năm trước dùng vật nặng đập nát má cô. Chưa kịp chế tạo xác ướp, lông ngực của cô đã bị rạch ra, phần miệng cũng bị hủy hoại. Rốt cuộc ai đã làm thế và tại sao lại phải hủy diệt triệt để một gương mặt đã mất đi sự sống? Các công nhân bản địa phụ trách tra quật lén lút thì thầm với nhau một từ: kẻ bị nguyền rủa. Họ từ chối chạm vào xác ướp này. Một cụ ông tên là Ahmed G thậm chí còn đổ một bãi nước bọt xuống đất rồi quay người bỏ đi. Lozet viết trong nhật ký rằng bản thân không thể hiểu nổi lý do họ làm vậy, đành quy chụp nó cho sự mê tín của người địa phương. Sau đó, xác ướp này được đo đạc, chụp ảnh, ghi chép, rồi tiếp tục bị bỏ lại phòng mộ. Suốt 112 năm trời chẳng ai ngó ngàng. Trong suốt thời gian đó, các loại phỏng đoán liên tục xuất hiện. Năm 1910, nhà Ai Cập học người Anh Giapton Elliot Smith cho rằng bà là Thái Y hoặc bà Tutankhamun. Về sau có người phỏng đoán cô ấy chỉ là một phi tần không lưu danh trong hoàng thất. Lại có học giả người Pháp thầm nhắc đến một cái tên khác, Ki vương hậu của Akhenaten. Nhưng mãi vẫn chẳng ai có thể xác định thân phận thật sự của cô ấy. Khuôn mặt bị hủy hoại nặng nề. Mọi suy đoán thân phận đều giống như bói toán tương lai trong mảnh gốm vỡ. Thế nên nhiều bí ẩn này đã chìm vào quê lãng gần một thế kỷ. Mãi cho đến năm 2010, các nhà nghiên cứu lấy mẫu DNA từ xương bùi xác ướp này và tiến hành xét nghiệm. Kết quả cho thấy cô có quan hệ huyết thống với Tutankhamun. Các nhà nghiên cứu phỏng đoán cô rất có khả năng chính là mẹ của Tutankhamun. Hãy thử tưởng tượng phả hệ này giống như bức ảnh gia đình treo trên tủ lạnh của một gia đình bình thường, chỉ là cha và mẹ ở đây rất có thể có quan hệ huyết thống cận huyết. Còn đối với người mẹ này lại tồn tại một quan điểm vẫn còn tranh cãi, cho rằng cô ấy thậm chí có thể chính là đại mỹ nhân nổi tiếng nhất Ai Cập cổ đại Nefertiti. Nhân vật mà ngày nay vẫn nổi tiếng khắp thế giới nhờ bức tượng bán thân. Hình ảnh ngày nay được in trên những chiếc cốc bày bán ở cửa hàng lưu niệm bảo tàng Bain. Tuy nhiên,
Việc xác định thân phận này đến nay vẫn còn gây tranh cãi. Một số nhà Ai Cập học như Maghaboze de Hatmonkelio và Isaac Dawson của Đại học Giton đều cho rằng thiếu phụ trẻ trong ngôi mộ KV35 không phải là Nefertiti. Họ giả thuyết xác ướp này có thể là vương phi kia chị em Nefertiti, hoặc là một vị công chúa khác chưa được xác nhận thân phận. Cho đến tận ngày nay, cuộc tranh luận chưa kết thúc. Và điều thực sự thú vị là bức tượng bán thân nổi tiếng thế giới đang lưu giữ tại bảo tàng mới Beijing không thể cung cấp bằng chứng DNA vì cấu trúc bên trong rỗng, được làm từ đá vôi và vữa tô màu, không chứa tổ chức sinh học. Thế nên mọi người không thể lấy mẫu DNA từ nó, cũng không thể dựa vào đó để xác nhận thân phận thật sự của cô ấy. Có lẽ đáp án thực sự vẫn được chôn vùi dưới lớp cát vàng của Ai Cập, hoặc người ta đã sớm tìm ra, chỉ là chưa thể xác nhận hoàn toàn. Và vấn đề thực sự cũng theo đó mà xuất hiện. Nếu xác ướp trong lăng mộ KV35 nếu chính là Nefertiti, vậy lăng mộ vốn dĩ nên được an táng của bà lại nằm ở đâu? Chuyện gì xảy ra với vương hậu đã để lại tên tuổi trong lịch sử, và tại sao lại có người cố tình xóa tên bà đi vào thời cổ đại, thậm chí xóa sạch từng dấu vết của bà trên tường và ghi chép lịch sử? Khoảng năm 1345 trước công nguyên, Akhetaten hay thành phố Amarna ngày nay mọc lên giữa lòng sa mạc. Thành phố này được xây dựng gần như từ con số 0, chỉ mất vỏn vẹn 5 năm, đã có khoảng 100.000 cư dân, đại đạo, cung điện nguy nga, cùng với từng ngôi đền lộ thiên. Nơi đây từng là kinh đô trong thời kỳ trị vì của Akhenaten, và Nefertiti cũng là thủ đô mới được xây dựng bởi vị Pharaoh đã phế bỏ tín ngưỡng đa thần của Ai Cập và chỉ giữ lại sự sùng bái thần mặt trời Aten. Thế nhưng chỉ 17 năm sau, thành phố bất ngờ bị bỏ hoang, cư dân rời đi toàn bộ, cung điện dần bị cát vàng vùi lấp, tên của Akhenaten và Nefertiti bị đục bỏ khỏi bia đá từng cái một. Mộ vương bị xóa sổ hoàn toàn, khuôn mặt các bức tượng, phần ngực cùng với minh văn cũng chịu sự phá hoại có kế hoạch. Tựa như có kẻ cố tình muốn họ biến mất hoàn toàn trong lịch sử. Mùa đông năm 1907, khảo cổ học theo do David đang khai quật một ngôi mộ được đánh số KV55 ở thung lũng các vị vua, cách mặt đất 20 mét, một lối đi hẹp ngột ngạt và áp lực. Trong phòng mộ đặt một cỗ quan tài bằng gỗ, khuôn mặt trên nắp quan tài đã bị phá hủy nhân tạo, cái tên trên vương miện cũng bị cạo gọt đến mức chỉ còn trơ lại phần gỗ, mà bên trong quan tài lại nằm một xác ướp nam trẻ tuổi. Độ tuổi chỉ khoảng 25 tuổi. David rất hoang mang về điều này. Ông từng cho rằng thứ mình phát hiện ra là di hài của vương hậu Thế và công bố tin tức này ra bên ngoài. Một năm sau, nhà giải phẫu học Giapton đã nghiên cứu xác ướp này, công bố báo cáo ngắn gọn, kết luận rất rõ ràng. Đây không phải nữ mà là nam. Khi ấy, một người gác lăng địa phương tên là Giuseppe Dali còn kể cho phóng viên nghe một câu chuyện truyền thuyết nghe từ ông nội. Ông ấy nói trong ngôi mộ này chôn cất một vị pharaoh không khuôn mặt, người mà thần linh từ chối tiếp nhận. Phóng viên chỉ mỉm cười ghi chép lại câu chuyện này. Vào năm 1907, những lời đồn đại như vậy chỉ là tư liệu cho một kỳ văn trên báo chí. Thế nhưng, 103 năm sau, mẫu DNA của xác ướp này được đưa vào phòng thí nghiệm ở Cairo. Kết quả xét nghiệm khiến Zahihoa vô cùng kích động. Nghiên cứu cho thấy, xác ướp này rất có khả năng là cha của Tutankhamun, đồng thời cũng là mẹ nuôi của KV35, là anh em ruột thiếu phụ trẻ. Nói cách khác, cha mẹ của Tutankhamun rất có thể là một đôi anh em ruột. Pharaoh thiếu niên mặt nạ vàng mà hầu như đứa trẻ nào cũng biết. Biết đâu lại được sinh ra từ cuộc hôn nhân cận huyết. Nếu cho đến tận bây giờ bạn vẫn cho rằng mình đã hiểu rõ câu chuyện về Tutankhamun, chi bằng hãy nghĩ lại, vậy rốt cuộc nam nhân trong ngôi mộ KV55 này là ai? Và đây cũng chính là một trong những vấn đề gây tranh cãi nhất trong nghiên cứu Ai Cập học. Nhìn từ góc độ hộp sọ, ông qua đời khi mới 25 tuổi, có người cho rằng gần 35 tuổi. Độ tuổi do các phương pháp nghiên cứu khác nhau đưa ra không hề đồng nhất theo ghi chép lịch sử chính thức. Akhenaten trị vì khoảng 17 năm, lúc qua đời lẽ ra phải gần 40 tuổi, hai bên trước sau không khớp nhau. Điều này có nghĩa là nam nhân trong ngôi mộ KV55 dù thuộc hoàng thất Amarna chưa chắc đã là Akhenaten. Có người phỏng đoán ông ấy có thể là một thành viên hoàng thất trẻ tuổi khác, ví dụ như anh em của Nefertiti hoặc anh em của thiếu phụ trẻ kia. Nếu hai người không phải là một trong những cái tên được giới học thuật thảo luận nhiều hiện nay là Menshekahe. Vị pharaoh thần bí này nghe nói từng có thời gian ngắn trị vì Ai Cập. Giữa Akhenaten và Tutankhamun có người cho rằng 2 năm, cũng có người cho rằng thời gian còn ngắn hơn. Tư liệu về ông ta cực kỳ ít ỏi.
Không có lăng mộ nào xác định là của ông, không có bức tượng nào xác định rõ là của ông, thậm chí ngay cả trình tự niên đại hoàn chỉnh cũng rất khó làm rõ. Ông ta gần như giống như một hồn ma trong lịch sử, và điều thực sự khiến không ít nhà nghiên cứu chấn động chính là nghiên cứu do nhà Ai Cập học người Anh Nicholas Gillett đưa ra vào năm 2014 sau khi phân tích các minh văn trên quan tài thời kỳ Amarna. Ông đưa ra phỏng đoán Mense-Hakaze không phải Pharaoh nam khác, mà có khả năng là Nefertiti. Bà đã đổi sang vương danh mới vào những năm cuối đời của chồng để trở thành người đồng trị vì sau khi Akhenaten qua đời, tiếp tục thống trị với tư cách Pharaoh. Theo quan điểm này, Nefertiti chấp chính tư cách Pharaoh nam. Đội vương miện Pharaoh đeo râu giả tượng trưng cho quyền lực và sử dụng danh hiệu Pharaoh hoàn chỉnh. Nói cách khác, thời gian bà qua đời sớm hơn truyền thống. Có thể hiểu theo cách này, gia nghiệp do người cha nắm giữ. Sau khi cha qua đời, giao cho con trai thừa kế, nếu không có con trai chỉ có vợ, thì bà ấy có lẽ cần phải tiếp tục trèo chống gia nghiệp với tư cách người thừa kế nam. Trong lăng mộ KV35, khuôn mặt bị tổn thương của xác ướp khơi mào không ít thảo luận. Có người cho rằng đây chưa chắc chỉ là hư hỏng tự nhiên. Cũng có nhà nghiên cứu đưa ra giả thuyết bà ấy có lẽ liên quan đến một tập tục xóa bỏ ký ức của Ai Cập cổ đại. Trong quan niệm người Ai Cập, hủy hoại khuôn mặt người khuất cũng đồng nghĩa với việc hủy diệt linh hồn của họ, vì không có khuôn mặt trọn vẹn, người chết sẽ không thể thở hay ăn uống ở thế giới bên kia, không thể giao tiếp với thần linh. Nếu cách giải thích này là thật, thì có kẻ hình như đã cố tình muốn khiến bà vĩnh viễn không thể sang thế giới bên kia, mà kẻ gây ra tất cả chuyện này rất có thể không phải là kẻ địch bên ngoài, có thể từ nội bộ hoàng thất. Họ sống cùng cung điện, đi qua hành lang giống nhau, dùng bữa bên cùng một chiếc bàn ăn. Câu chuyện đến đây dường như lại càng trở nên phức tạp. Nghiên cứu DNA năm 2010 còn công bố một kết quả khác ít được đại chúng nhắc đến. Nghiên cứu cho thấy trong lăng mộ KV35, mẹ thiếu phụ trẻ là Vương hậu Thề, còn xác ướp nam nhân trong lăng mộ KV55 cũng có chung cha mẹ như vậy. Nói cách khác, hai người khả năng là anh em ruột. Nếu tương lai có thêm nhiều bằng chứng chứng minh thiếu phụ trẻ chính là Nefertiti, vậy thì rất nhiều phỏng đoán phải hệ thịnh hành hơn 100 năm qua cần phải được ghi nhận lại. Bà ấy có lẽ không giống như những gì mọi người vẫn hàng tưởng tượng là con gái đại tể tướng Ai, có dòng máu Hoàn trực tiếp hơn, thậm chí có quan hệ huyết thống cận huyết với chính chồng mình. Tất nhiên, hiện tại tất cả điều này vẫn chỉ là phỏng đoán trong giới học thuật, chưa đưa ra kết luận thống nhất. Cho đến ngày nay, trong kho lưu trữ bảo tàng Cairo, người ta nói vẫn còn lưu giữ một số mẫu vật liên quan. Tại bảo tàng mới Bein, bức tượng Nefertiti nổi tiếng vẫn lặng lẽ trưng bày sau lớp kính chống đạn. Có lẽ một ngày nào đó trong tương lai, công nghệ xét nghiệm mới có thể hoàn toàn xác thực điều này, hoặc bác bỏ những phỏng đoán ấy. Chỉ là cho đến nay, mọi người chưa nhận được câu trả lời. Tháng 2 năm 2010, tại bảo tàng Ai Cập gần quảng trường Tahrir ở Cairo, Zahi, khi ấy là người đứng đầu hội đồng tối cao về cổ vật Ai Cập, đã công bố kết quả xét nghiệm DNA trước truyền thông có mặt. Ống kính của các hãng truyền thông như BBK, National Geographic và Discovery đều ghi lại khoảnh khắc này. Khi kết quả được xướng lên, tiếng vỗ tay vang khắp hội trường. Truyền thông đồng loạt giật tít. Bí ẩn thân thế Tutankhamun giải mã. Thế nhưng, chỉ đúng một tháng sau, cuộc tranh cãi kín tiếng xuất hiện. Các nhóm nghiên cứu di truyền đến từ Thụy Sĩ, Đức và Mỹ đã đăng bài phản hồi trên cùng một tạp chí y học của Mỹ. Họ dùng từ lịch sự nhưng dứt khoát. Họ cho rằng mẫu vật có nguy cơ bị ô nhiễm, và phương pháp đánh dấu di truyền Nictite dùng để xét nghiệm cũng chưa chắc phù hợp cho nghiên cứu DNA cổ. Khí hậu oi bức của Ai Cập có thể phá hủy vật chất di truyền nhanh hơn các vùng phía Bắc. Sau đó, Zahi đã đáp trả trong một cuộc phỏng vấn trên truyền hình rằng một số học giả nước ngoài đang cố cướp đi quyền lên tiếng về lịch sử Ai Cập. Cuộc thảo luận học thuật này nhanh chóng biến thành một tranh chấp quốc tế, và các xét nghiệm liên quan cũng không được tiến hành kiểm định độc lập lại. Một năm sau, tình hình Ai Cập biến động dữ dội. Zahi từ chức. Phòng thí nghiệm tiến hành phân tích liên quan đã bị phá hủy trong hỗn loạn. Một số mẫu vật biến mất khỏi hồ sơ, không có bằng chứng bị trộm. Chúng đơn giản biến mất khỏi danh mục, không ai biết chúng đi đâu. Bạn có thể tưởng tượng thế này, một tiệm bánh nhỏ chỉ có duy nhất một cuốn công thức gia truyền. Một sáng nọ, cuốn công thức biến mất khỏi bàn. Không ai thấy chuyện gì xảy ra, không ai biết ai đã lấy. Nó cứ thế biến mất. Tình trạng của một số mẫu DNA xác ướp cũng rất giống với trường hợp này. Kể từ đó suốt 12 năm ròng ròng, DNA của Tutankhamun và người phụ nữ trẻ trong lăng mộ KV35 không hề được kiểm tra độc lập quốc tế hoàn chỉnh nào nữa. Phía Ai Cập luôn lịch sự nhưng kiên quyết từ chối các đơn xin từ các trường đại học ở Đức, Anh và các nước khác lý do bảo vệ xác ướp, tôn trọng người khuất, cùng thủ tục quản lý nội bộ.
Và đến đây, ta phải thẳng thắn nói một câu rằng, nhiều việc đến nay vẫn chưa có câu trả lời xác đáng. Quan điểm do Gillette đưa ra rằng Nefertiti sau này trở thành Pharaoh Menseherkare. Quan điểm này hiện tại vẫn chỉ là một giả thuyết học thuật được quan tâm. Việc xác định người phụ nữ trẻ trong lăng mộ KV35 chính là bản thân Nefertiti vẫn tồn tại tranh cãi giữa các học giả. Martin, Isaac Dawson và các học giả Ai Cập khác đều kiên trì những quan điểm khác nhau. Tuy nhiên, có một kết quả phân tích DNA đến nay vẫn nhận được sự quan tâm rộng rãi. Cha mẹ của Tutankhamun rất có thể là một cặp anh em ruột. Kết quả khiến người ta nhìn nhận lại cấu trúc hôn nhân hoàng gia phức tạp của Vương triều 18. Vào thời đại đó, việc anh em kết hôn, chú cháu kết hôn trong nội bộ hoàng gia, thậm chí cả việc cha con kết hôn đều từng xuất hiện trong ghi chép lịch sử. Điều này vốn không xuất phát từ yếu tố tình cảm theo nghĩa hiện đại, mà phần nhiều là để duy trì vương quyền và sự nối dõi dòng máu. Hoàng gia Ai Cập tin rằng dòng máu thần thánh phải được giữ lại trong nội bộ gia tộc, cái giá phải trả thể hiện ở đời sau. Tutankhamun qua đời khi mới 18 tuổi, bàn chân trái cậu có tật bẩm sinh, xương ngón tay bị hoại tử. Không lâu trước khi qua đời, đùi còn từng bị gãy xương. Các nhà nghiên cứu còn phát hiện dấu vết bầm bệnh sốt rét trong thi thể cậu, đồng thời cho rằng cậu có thể gặp vấn đề sức khỏe như hệ miễn dịch suy yếu. Vị Pharaoh thiếu niên thừa kế đế chế hùng mạnh của Ai Cập cổ đại này khi sống phải dựa vào gậy đi lại. Các nhân viên khảo cổ đã tìm thấy hơn 130 chiếc gậy trong lăng mộ cậu trong suốt thời gian dài. Mọi người không thể hiểu nổi tại sao Pharaoh trẻ tuổi lại cần nhiều gậy đến thế. Giờ đây, một số nhà nghiên cứu cho rằng cậu có lẽ đã không thể rời khỏi gậy để đi lại bình thường được nữa, và điều này cũng bị một số học giả coi là một trong những cái giá phải trả của việc cận huyết lâu dài. Sinh học không vì vương quyền mà thay đổi. Gen quá gần kết hợp lặp đi lặp lại. Rủi ro xảy ra các bệnh di truyền cũng sẽ theo đó mà tăng lên. Hệ miễn dịch bị ảnh hưởng, xác suất phát triển xương bất thường cũng sẽ tăng lên. Nguy cơ trẻ sơ sinh chết non cao hơn. Tutankhamun và vợ Ansenhamun. Theo nghiên cứu hiện tại, nàng đồng thời cũng là chị em cùng cha khác mẹ với Tutankhamun, từng có 2 lần mang thai, nhưng cuối cùng đều là thai chết lưu. Các nhà khảo cổ trong lăng mộ Tutankhamun đã tìm thấy 2 thi hài trẻ sơ sinh, chúng nằm trong 2 quan tài nhỏ, lặng lẽ bầu bạn với vị Pharaoh trẻ. Khi không có người thừa kế sống sót, Vương triều thứ 18 đã đi đến hồi kết. Điều đáng suy ngẫm là nếu người phụ nữ trẻ trong lăng mộ KV35 thực sự chính là Nefertiti, thì người ta không chỉ thấy gương mặt xinh đẹp nổi tiếng tại bảo tàng Berlin. Đó có lẽ là một người mẹ tận mắt nhìn con mình bệnh tật giày vò, chứng kiến con gái chết non. Bà sinh được 6 người con, một số không sống đến tuổi trưởng thành. Có người phỏng đoán rằng, cho rằng trong những năm cuối đời của mình, bà có thể đã đội vương miện Pharaoh dưới thân phận Pharaoh nam giới để duy trì vương triều đang lung lay sắp đổ này. Và sau khi bà qua đời, Pharaoh mới và tập đoàn tư tế lấy lại quyền lực đã mưu toan xóa sạch mọi dấu vết của bà. Tượng của bà bị đập phá, gương mặt bị cố ý hủy hoại. Theo tín ngưỡng Ai Cập cổ đại, điều này có nghĩa là vị vua sẽ không thể hô hấp bình thường ở thế giới bên kia. Tên của bà cũng bị xóa đi từng chút một khỏi các văn bia. Theo một nghĩa nào đó, họ gần như đã thành công suốt hơn 3.000 năm. Nefertiti hầu như không xuất hiện trong bất kỳ ghi chép hoàng gia chính thức nào cho đến năm 1912, một nhà khảo cổ người Đức đã đào được từ cắt vàng một bức tượng đá vôi bị thiếu một con mắt. Nó được vận chuyển đến Berlin, từng được cất giữ lâu ngày trong kho. Mấy chục năm sau mới chính thức trưng bày trước công chúng. Mà ngày nay, hầu như tất cả mọi người trên thế giới đều nhận ra khuôn mặt này. Niềm ai lớn nhất của lịch sử có lẽ nằm ở đây. Điều này có ý nghĩa gì? Câu trả lời rất đơn giản. Lịch sử chúng ta học ngày nay không hẳn là tất cả những gì đã xảy ra. Nó chỉ là những phần may mắn còn sót lại, những phần không bị đập phá, không bị thiêu rụi, không bị nhân tạo viết lại. Mỗi cái tên trong sách chỉ là kẻ sống sót. Mỗi gương mặt trong bảo tàng chỉ là những mảnh vỡ lịch sử. Còn dưới lớp cát vàng có lẽ chôn vùi vô số Pharaoh không ai biết. Những vương hậu và trẻ em bị lãng quên. Cho nên, lần tới khi bạn đứng trước tủ kính bảo tàng, ngắm nhìn khuôn mặt đá xinh đẹp ấy, hãy nghĩ xem đằng sau khuôn mặt đó có lẽ ẩn giấu bức tượng bị đập nát, cận huyết, hôn nhân, trẻ chết non, lăng mộ nguyền rủa cùng phòng thí nghiệm cai do im lặng suốt 12 năm.